Khám phá những dấu hiệu bạn đang trở nên giàu có, đừng bỏ lỡ cơ hội. Chào mừng các bạn đến với kênh YouTube Con đường thành công. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá một chủ đề vô cùng thú vị, khám phá những dấu hiệu bạn đang trở nên giàu có. Kính thưa quý vị và các bạn, biết bỏ bớt những thứ không cần thiết, kiểm soát ví tiền của mình, tận dụng thời gian để trau dồi bản thân, đó mới là điểm bắt đầu của sự giàu có. Một nhà đầu tư nổi tiếng đã chia sẻ quan sát của mình khi tính toán giá cả. Người giàu thường rất tỉ mỉ, trong khi những người có điều kiện kinh tế không tốt lại chủ động giảm giá, sẵn sàng chịu thiệt. Ông phân tích rằng người giàu có thể có hàng trăm hay hàng ngàn người làm việc cho họ, mỗi nơi tiết kiệm một chút, tích tiểu thành đại, cuối cùng tiết kiệm được không ít chi phí. Người giàu hành động chú trọng vào giá trị bên trong, ngược lại, người có điều kiện kinh tế kém hơn lại quan tâm đến bề ngoài. Kết quả là người trước càng ngày càng giàu, người sau vì cố tỏ vẻ mà rơi vào bẫy nghèo khó. Vì vậy, bước đầu tiên để một người trở nên giàu có chính là học cách tiết kiệm. 1. Không còn tiêu tiền vì ham muốn. Bạn đã từng có trải nghiệm này chưa? Mặc dù tôi đã có một chiếc xe máy tốt nhưng tôi luôn muốn thay thế nó bằng một chiếc tốt hơn. Trong tủ có quá nhiều quần áo nhưng tôi luôn cảm thấy mình không có gì để mặc, không ngừng dạo quanh các trang mua sắm. Sản phẩm chăm sóc da còn chưa dùng hết, đã mua thêm đủ thứ. Ham muốn của con người là vô tận. Nếu bạn tiếp tục trả tiền cho những ham muốn của mình, bạn sẽ cạn kiệt ví tiền. Trên mạng xã hội, có người chia sẻ kinh nghiệm của mình. Cô ấy mỗi ngày đọc qua các bài viết truyền cảm hứng mua sắm với quan điểm phụ nữ phải đối xử tốt với bản thân. Dù trong tay có đủ mỹ phẩm dùng trong vài năm nhưng cô vẫn không ngần ngại mua thêm. Dù có rất nhiều, đủ loại quần áo, giày dép nhưng cô vẫn không thể kiềm chế được việc mua sắm không ngừng của mình. Cách đây một thời gian, cô đã mê mẩn một chiếc túi xách hàng hiệu. Dù cái giá phải trả là 3 tháng lương nhưng cô vẫn đặt hàng sau khi do dự. Sau khi nhận được, cô chụp ảnh và đăng lên mạng xã hội. Nhìn thấy lượt thích tràn ngập, cô thầm vui mừng. Điều người khác không biết là khi mua chiếc túi này cô đã hết tiền tiết kiệm và phải trả góp. Mỗi khi đến ngày trả nợ, phí trả góp và lãi suất khiến cô chỉ biết vay mượn chỗ này chỗ kia. Làm việc nhiều năm, cô không tiết kiệm được tiền. Mua sắm chỉ mang lại niềm vui ngắn hạn, tiếp theo là cảm giác thiếu tiền căng thẳng, cảm giác tự trách không thể kiểm soát. Những người thực sự giàu có trong chuyện tiêu dùng lại rất keo kiệt. Trong cuốn sách Triệu phú nhà bên có chi tiết, Mark Zuckerberg cả năm chỉ mặc áo thun và quần jean. Bill Gates nhiều năm liền lái xe cũ. Chủ tịch tập đoàn Formosa Wang Yongching dùng một chiếc khăn tắm suốt 27 năm. Liên tục tiêu tốn tiền bạc, tức là giao quyền kiểm soát cuộc sống cho người khác. Tư duy của người giàu thực sự là kiểm soát ham muốn tiêu dùng của mình. Một nhà văn từng nói, con người có thể kiềm chế được những ham muốn của mình, sống một cuộc sống không đòi hỏi, mới thực sự là làm chủ được cuộc sống của mình. Trong thế giới vật chất, bỏ bớt những thứ không cần thiết, kiểm soát ví tiền của mình, đó mới là bắt đầu của sự giàu có. 2. Không còn tiêu tiền vì sĩ diện. Nhà kinh tế học Thorstein Veblen đã phát minh ra cụm từ tiêu dùng phô trương. Nhiều người không quan tâm đến điều kiện của bản thân mà tiêu xài hoang phí chỉ để thỏa mãn ham muốn khoe khoang, muốn được người khác công nhận và ghen tị, để mình có thể tự hào. Để tỏ ra giàu có, họ sẵn sàng vay nợ để tổ chức đám cưới hoành tráng, để giữ thể diện. Họ đi du lịch khắp nơi dù không có tiền, chỉ để tạo dựng hình ảnh có tiền, có thời gian. Cả năm làm việc, kiếm được không ít, nhưng số tiền tiết kiệm còn lại chẳng bao nhiêu. Thể diện không phải do tiền bạc mà có, mà do chính bạn tạo ra. Thay vì bị ràng buộc bởi những thứ hão huyền, tốt hơn là hãy sống thực tế. Khi bạn có đủ năng lực, bạn tự nhiên cũng có được thể diện. 3. Biết nói không đúng trường hợp. Trong một cuốn tiểu thuyết có câu nói rất cảm động, bất hạnh của em đều do em thiếu năng lực từ chối người khác. Em cứ sợ một khi từ chối họ
sẽ để lại một vết rạn nứt trong lòng họ mà em không thể hàn gắn lại được. Những người này sợ xung đột, sợ từ chối, nên chỉ có thể tiêu tốn thời gian và năng lượng của mình để duy trì mối quan hệ. Những mối quan hệ không cần thiết, chỉ cần người khác mở lời, dù không muốn đi cũng phải miễn cưỡng tham gia, vừa tốn tiền vừa tốn công sức. Từ bỏ những mối quan hệ xã hội không tích cực, học cách nói không với những mối quan hệ tiêu hao. Dứt khoát từ chối cũng là một kỹ năng quý hiếm. 4. Tiết kiệm thời gian. Một nhạc sĩ nổi tiếng họ Lý khi đi du học có gặp được người bạn có cùng chí hướng. Một ngày nọ, họ hẹn nhau đến nhà nhạc sĩ Lý lúc 8 giờ sáng để bàn việc thành lập câu lạc bộ. Đã đến giờ hẹn nhưng người bạn vẫn chưa đến. Nhạc sĩ Lý theo kế hoạch học tập hàng ngày của mình đóng cửa lại, chuẩn bị luyện đàn. Một lúc sau, người bạn tới. Ông ấy gọi lớn từ dưới lầu: "Anh Lý ơi, là tôi đây, mau cho tôi lên." Ông Lý liền trả lời bạn: "Xin lỗi, chúng ta hẹn 8 giờ, nhưng giờ bạn đã trễ 10 phút. Bây giờ là thời gian tôi luyện đàn, tôi không thể để bạn làm rối loạn thời gian học tập hàng ngày của tôi, chúng ta hẹn lần khác nhé." Nói xong, ông ngồi xuống bàn và bắt đầu luyện tập. Sự lạnh lùng này không phải là thiếu tôn trọng người khác, mà là tôn trọng thời gian của chính mình. Buffett dành 80% thời gian trong ngày để đọc và suy nghĩ, loại bỏ mọi tương tác xã hội gây lãng phí thời gian và năng lượng. Những người đạt đỉnh cao trong các lĩnh vực khác nhau đều không bận tâm đến những việc làm lãng phí thời gian, mà tập trung làm những việc quan trọng nhất của mình. Chính nhờ rất tiết kiệm và rất tập trung suốt nhiều năm, họ đã đạt đến tầm cao mà người bình thường khó lòng với tới. Có người nói, trên thế giới này, điều đáng giá nhất để dành thời gian và sức lực là đầu tư vào bản thân. Từ chối việc lãng phí thời gian và năng lượng, dành nhiều thời gian tập trung vào bản thân, nâng cao bản thân. Thời gian của bạn ở đâu, bông hoa của cuộc đời bạn ở đó. Vâng, thưa quý vị, mỗi người đều giống như một cuốn sách, trải nghiệm là những trang giấy, suy nghĩ là ngôn từ, và giá trị thực sự nằm ở hàm ý và chiều sâu. Thứ nhất, tiết kiệm và tiêu dùng hợp lý. Không nên tiết kiệm theo cách nhỏ nhặt và không nên lãng phí với số lượng ít. Những người dần trở nên giàu có sẽ biết cách kiểm soát mức tiêu dùng của mình và sẽ không mù quáng theo đuổi các thương hiệu nổi tiếng và thú vui đắt tiền. Họ sẽ cân nhắc ưu và nhược điểm, lựa chọn hợp lý để mua nhu yếu phẩm hàng ngày và chú ý đến chất lượng và tính thực tế. Họ hiểu giá trị của cải vật chất và tin rằng thông qua việc tiết kiệm và tiêu dùng hợp lý, họ có thể đóng góp nhiều hơn cho sự tự do tài chính trong tương lai của mình. Thứ hai, không ngừng học hỏi và phát triển nghề nghiệp. Những người trở nên giàu có theo đuổi sự tăng trưởng và phát triển cá nhân. Họ luôn duy trì thái độ học hỏi và không ngừng nâng cao kiến thức, kỹ năng. Họ hiểu rằng chỉ thông qua học tập và tiến bộ không ngừng, họ mới có thể đạt được thành công và phần thưởng lớn hơn trong sự nghiệp. Họ làm việc chăm chỉ để phát triển lĩnh vực chuyên môn của mình và có thể nắm bắt các cơ hội để được thăng chức và tăng lương. Thứ ba, đầu tư dài hạn và lập kế hoạch tài chính. Người giàu dần dần biết cách biến tiền tiết kiệm thành đầu tư và xây dựng kế hoạch tài chính dài hạn. Họ đầu tư vào nhiều loại tài sản để phân tán rủi ro và kiếm được lợi nhuận tốt hơn. Họ sẽ giao tiếp và học hỏi từ các nhà quản lý tài chính chuyên nghiệp, xây dựng các mục tiêu tài chính và phương pháp đầu tư phù hợp với bản thân, kiên trì đầu tư dài hạn và dần dần tích lũy của cải. Thứ tư, hãy tích cực và sẵn sàng đóng góp. Người giàu dần dần hiểu rằng giàu có không chỉ là có tiền bạc, vật chất mà còn là giúp đỡ, cho đi người khác. Họ giỏi chia sẻ sự giàu có và trí tuệ của mình với người khác và cống hiến cho xã hội thông qua các hoạt động từ thiện và phúc lợi xã hội. Họ tin chắc rằng sự giàu có thực sự và sự hài lòng bên trong chỉ có thể đạt được thông qua sự cống hiến và khen thưởng. Thứ năm, thái độ tích cực và lối sống lành mạnh. Những người giàu dần dần tập trung vào lối sống lành mạnh. Họ duy trì thái độ tích cực và nhiệt tình, lạc quan về cuộc sống. Họ chú ý đến sức khỏe thể chất,
sức khỏe tinh thần và sức khỏe tinh thần, đồng thời duy trì trạng thái làm việc tốt thông qua việc điều hòa và nghỉ ngơi hợp lý. Họ tin rằng chỉ khi khỏe mạnh về thể chất và tinh thần thì họ mới có thể tiếp tục tiến lên trên con đường tích lũy của cải. Trong cuộc sống, không ai không muốn trở nên giàu có thể nói tiền là thứ mà con người theo đuổi suốt cuộc đời. Nói tóm lại, tôi tin vào sự tiết kiệm và tiêu dùng hợp lý, không ngừng học hỏi và phát triển nghề nghiệp. Đầu tư dài hạn và lập kế hoạch tài chính, sự tích cực và cống hiến, thái độ tích cực và lối sống lành mạnh. 5 phương pháp này không chỉ có thể tiết kiệm tiền mà còn giúp chúng ta có một cuộc sống hạnh phúc và ý nghĩa hơn. Và tiếp theo sau đây, thành công và giàu có tài sản bạc triệu cũng không bằng gia phong tốt đẹp. 4 điều này biểu hiện cho một gia phong tốt đẹp, là nền tảng cho sự thịnh vượng của một gia đình. Ai cũng mong muốn gia đình của mình trở nên giàu có, thịnh vượng và đầm ấm, hạnh phúc hơn. Điều này cần một quá trình tích lũy lâu dài. Cổ nhân có câu tích thiện chi ra, tất hữu dư khánh, bất tích thiện chi ra, tất hữu dư ương. Nhà tích thiện, ắt phúc có dư, nhà không tích thiện, ắt họa có dư. Gia đình muốn ngày càng giàu có, khấm khá thì làm nhiều việc thiện. Một gia đình biết làm việc thiện, tích phúc, con cháu đời sau sung sướng, viên mãn. Đặc biệt, khi một gia đình có 4 dấu hiệu sau, chứng tỏ gia đình đó sẽ càng ngày càng thịnh vượng, hạnh phúc. 1. Kín đáo và khiêm tốn. Trong cuộc sống hàng ngày, chúng ta thường thấy một số người có thành tích tốt, thành công, giàu có nhưng họ rất khiêm tốn, không có ý khoe khoang. Bởi họ hiểu rằng cách này sẽ thu hút được nhiều người giúp đỡ họ hơn, đồng thời thu hút được nhiều phúc lành hơn. Vậy nên trong một gia đình, nếu mọi người trong nhà đều rất khiêm tốn, dễ gần thì gia đình đó sẽ càng thịnh vượng, giàu có. Nếu mọi người trong nhà đều rất tự cao, ngạo mạn thì gia đình sẽ ngày càng sa sút và nghèo khó hơn. Vì vậy, bạn phải biết khiêm tốn, chỉ có như vậy bạn mới có thể nhận được sự tôn trọng và giúp đỡ của người khác. Vậy, làm thế nào để có thể khiêm tốn và nhún nhường? Thấy người khác hơn mình thì đừng đố kỵ, bài xích họ, thấy mình hơn người khác cũng đừng kiêu ngạo, coi thường. Giống như vua dầu mỏ tỷ phú Rockefeller dặn con muốn giàu có phải che giấu sự thông minh của mình. Ông từng viết trong thư dặn con, một kẻ rêu rao về trí thông minh chính là kẻ ngu ngốc, còn người biết giả ngốc mới thật sự thông minh. Cách dạy con này của ông đã giúp gia tộc của mình giàu sang đến tận 7 đời. Ý nghĩa thực sự của việc giả vờ ngu ngốc là trở nên khiêm tốn. Người càng thông minh thì càng cần phải khiêm tốn, nhún nhường bởi sông sâu tĩnh lặng lúa chín cúi đầu. Cho nên mới nói, gia đình muốn giàu sang phú quý thì phải khiêm tốn. Người càng giàu có họ càng không thích thể hiện, khoe khoang. Họ rất nhún nhường và khiêm tốn. Họ rất tôn trọng những người dùng sự nỗ lực để thay đổi cuộc sống của bản thân. Bởi họ hiểu được rằng tất cả những gì họ đang có được phải nhờ vào sự nỗ lực, cố gắng từ việc nhỏ mà thành. 2. Rộng lòng làm việc thiện. Gia đình muốn giàu có, thịnh vượng thì việc sống tử tế, làm nhiều việc thiện là điều rất quan trọng. Thật ra, rộng rãi làm việc thiện không khó, chỉ cần chúng ta làm nhiều việc tốt hơn nữa trong cuộc sống hàng ngày. Gia đình muốn ngày càng tốt đẹp thì phải làm nhiều việc thiện, đây mới là tích phước thật sự. Tất nhiên, khi chúng ta làm việc thiện, chúng ta phải chú ý đến phương pháp và kỹ năng, nếu không sẽ dễ dàng gây ra những rắc rối không cần thiết. Ví dụ, khi làm việc thiện, bạn phải chú ý đến hành vi, lời nói và việc làm của mình. Nếu chúng ta không chú ý đến lời nói và việc làm của mình khi làm việc thiện, thì rất dễ bị hiểu lầm là ý đồ xấu hoặc có động cơ. Ngoài ra, chúng ta cũng nên chú ý đến hậu quả của việc mình làm. Nếu chúng ta không nghĩ đến hậu quả khi chúng ta làm điều, hòa thuận mới là cái gốc để giúp một gia đình thịnh vượng, có được hạnh phúc lâu dài. Người xưa cũng có câu, gia hòa vạn sự hưng. Chỉ khi gia đình hòa thuận, mọi thành viên vui vẻ,
hạnh phúc thì mới có thể đồng tâm hợp lực. Khi mỗi người trong gia đình đều cộng hưởng, cùng hướng, cùng lực phấn đấu để đạt được mục tiêu thì sự hưng thịnh, giàu có càng dễ dàng đạt được. Chỉ khi gia đình hòa thuận, con cái có hiếu với cha mẹ, anh chị em trong nhà đoàn kết, bao bọc nhau mới có thể tạo điều kiện cho sự hưng thịnh có cơ hội thăng hoa. Gia đình muốn đầm ấm thì phải học cách kiềm chế tính nóng nảy, tránh mất bình tĩnh và nghĩ cho những người thân bên cạnh nhiều hơn. Đặc biệt giữa các thành viên trong gia đình thì việc chung sống hòa thuận lại càng quan trọng. Chỉ có như vậy mới có thể cùng nhau xây dựng tổ ấm thuộc về mình. Tiền bạc, của cải nhiều đến bao nhiêu cũng không bằng nền tảng gia đình hạnh phúc, gia phong tốt đẹp. Một gia đình hạnh phúc, đầm ấm, có gia phong tốt, dù đang khó khăn cũng sớm ngày thịnh vượng. Lời nhắn gửi. Thực ra để có được 4 điều trên rất đơn giản. Con cái cần hiếu thuận với cha mẹ, đối xử tử tế với họ hàng, biết cố gắng để trở nên tốt hơn mỗi ngày. Suy cho cùng, cha mẹ là người sinh ra ta, nuôi nấng ta lớn khôn. Người thân là người cùng ta đi hết cuộc đời. Chỉ có đối xử tốt với họ mới có thể khiến gia đình ngày càng giàu có. Hơn nữa, người biết yêu bản thân và là chính mình thường dễ sống hạnh phúc hơn. Vì vậy, một gia đình muốn trở nên giàu có thì phải có truyền thống tốt đẹp của gia đình và sự rèn luyện của gia đình để làm cho gia đình ngày càng tốt hơn. Và truyền thống gia đình, nền nếp gia đình có được vun đắp, đòi hỏi chúng ta phải thường xuyên nhìn lại bản thân, không ngừng học hỏi và thay đổi bản thân. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, hãy chia sẻ với bạn bè và gia đình của mình để cùng nhau xây dựng một cuộc sống hạnh phúc hơn. Đừng quên theo dõi kênh YouTube Con Đường Thành Công để cập nhật thêm nhiều kiến thức bổ ích về cuộc sống, phát triển bản thân và xây dựng hạnh phúc gia đình. Hãy nhấn vào nút đăng ký và chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chúc gia đình bạn luôn ngập tràn niềm vui, hạnh phúc và cùng nhau vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống.